mình trong cảnh thiên nhiên, lắng nghe hơi thở của núi rừng tinh tươm, cùng bước chân đặt tới vườn cà phê Blago tại Cầu Đất, Đà Lạt. Mỗi cuộc hành trình phiêu lưu bắt đầu từ những mầm nhỏ, từ những hạt giống. Hãy để tôi dẫn bạn đến khám phá và cùng trải nghiệm những đôi bàn tay đã đóng góp cho vùng đất cà phê đặc biệt này. Go to US, they open the wine for whiskey, for like whiskey restaurant, bourbon. Bison Brook, Rusty, in tropical place. Tropical fruits. Okay.